step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, fancy car. You're insatiable, you just want more. Climbing mountains, crushing your goals, but you put your happiness on hold. Still waiting to start living. You need to know your... Hello, xin chào mọi người. Lâu lắm rồi mình có một chiếc video make up ở trên YouTube. Tối hôm qua và sáng nay mình không skincare ấy. Thế là mình sẽ bắt mặt nạ trước mọi người ạ. Cứ mỗi thời điểm thì mình sẽ lại có một cái kiểu make up khác nhau ấy mọi người. Skincare trước khi make up mọi người ạ. Giờ đây thì mình ít dùng BHA hơn mà mình chuyển sang dùng cái AHA ấy. Mình đi bác sĩ thì bác sĩ bảo là không nên dùng BHA suốt cả tuần ấy, mà thay vào đó nên dùng AHA với cả BHA. Thì mình sẽ dùng cái này. Mình dùng cái này cũng lâu rồi, 1-2 tháng, 2-3 tháng hay sao ấy. Mọi người nghĩ màu vàng này nó sẽ là oil nhưng mà không, thực ra nó là lỏng ấy. Nó cũng thấm khá là nhanh. Từ trước Tết đến giờ mình chưa đi spa luôn. Thế là kiểu da nó cũng không được đẹp lắm. Cái này thì nó sẽ có tác dụng là làm đều màu da nha mọi người. Sau đó thì mình sẽ dùng một cái Paula Choice, cái cream này của Paula Choice thì nó sẽ là kem dưỡng ẩm. Nó sẽ có thành phần vitamin C là chính. Ok, và tiếp theo là chống nắng. Mình vẫn sẽ dùng kem chống nắng của Dr. G. Cái loại mình dùng là loại kem chống nắng vật lý. Ôi, Hà Nội đã sắp đến mùa hè rồi, chị chả thích mùa hè gì cả. Em không thích mùa hè một tí nào luôn đấy, mệt mỏi cái mùa hè. Nắng nóng kinh khủng ấy. Không ra đường luôn ấy. Bật điều hòa thì 24/24. Mà da thì xấu chứ. Gần đây thì mình hay make up cái kiểu mà tông nút nút xong rồi bôi bóng bóng giống kiểu của mấy chị Trung ấy mọi người. Thì mình sẽ sử dụng những cái sản phẩm cushion hoặc là những cái foundation nó sẽ sáng và trắng hồng. Thì nó sẽ hợp với cái make up lúc này nhất. Bởi vì thường thì mình sẽ đánh mắt hơi khói ấy. Kem nền của nhà Thàn Ba nha. Cái cushion của hãng này nó sẽ hơi đặc ấy. Thế nên là mọi người cần phải giặt cái bông mút đi, hoặc là phải dùng đến xịt khoáng. Đây nó sẽ đặc kiểu như này. Cái finish của cái cushion này thì nó sẽ hơi bóng bóng ấy. Mình đã có một chiếc video rất là kỹ về cái cushion này rồi. Nhưng mọi người thấy là nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng hơi glowy ấy. Muốn khi mà chụp ảnh đẹp hay là đi ra đường nó đẹp ấy thì mọi người cần chú ý đến những cái vùng da rất là nhỏ. Ví dụ như vùng kẽ mũi này hay vùng mép này. Đây là những cái vùng mọi người sẽ ít để ý đến ấy. Có thể kiểu mắt nhìn gương của mọi người thì mọi người sẽ thấy là nó ok rồi, nhưng mà khi mà lên ảnh thì nó sẽ thấy rất là rõ. Chỗ cái mí mắt thì thôi chưa cần phải động đến đâu, tại vì tí nữa mình sẽ touch up lại sau ấy. Bây giờ thì mình sẽ đi che khuyết điểm. Mình sẽ dùng cái che khuyết điểm của Lemonade. Mình dùng màu 02 mọi người ạ. Nó hơi vàng so với da của mình. Một chút che khuyết điểm nữa của Mergy. Mình sẽ dùng phấn của Perfect Diary đi vào những cái vùng mà mình che khuyết điểm trước. Tại vì cái phấn này của Perfect Diary nó rất là giữ lâu với mọi người. Đưa vào những cái vùng mình vừa che khuyết điểm nó sẽ giúp cho cái việc giữ che khuyết điểm lâu hơn. Quên những cái màu mắt để mình đánh lông mày mọi người. Thì thường thì mình sẽ dùng màu này với cả màu này hoặc màu này gì đấy nó nghiêng về màu nâu hơi vàng. Đây cái bảng mắt này là mình cũng share với mọi người nhiều rồi ha. Mình sẽ không kẻ cái lông mày nó thật sắc đâu mọi người. Mình sẽ chỉ kẻ nó bằng bột như thế này. Rồi tí nữa mình chuốt toàn bộ cái phần sợi lông mày lên ý. Mình sẽ dùng cái chuốt của cái Etude House để đổi màu. Nó là một cái màu vàng rất là sáng, sáng nhất luôn mọi người, sáng nhất trong cái bảng này luôn.
mà cái này nó rất là mỏng ấy, thế nên là mọi người cần phải gạt nó đi trước khi mà mình dùng ấy. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi đánh khối. Mình sẽ không đánh khối mặt nhiều quá mọi người ạ. Mình sẽ dùng cái bên nó nhạt này này. Rồi tết xong bây giờ là mặt mình nó đã tròn ra rồi đấy. Rồi thì mình sẽ đánh khối mũi. Mọi người ơi, mình sẽ dùng hai cái màu này. Mình sẽ đánh cái phần chữ V trước ở mũi này. Sau đó thì mình sẽ đánh cái phần hai hốc chỗ này. Sau đó thì mình sẽ kẻ một cái đường ngang ở mũi. Về cái kiểu này thì các chị Trung rất là hay dùng. Cái kiểu tầm mũi này nó sẽ làm mũi của mọi người tròn hơn ấy. Bây giờ thì mọi người cần thêm một cái bảng mắt. Nó có những cái ô sáng mà lì như thế này nhá. Thì mọi người kẻ cái phần sống mũi. Bình thường thì mắt mình đánh cũng đơn giản lắm mọi người, mình cũng dùng luôn cái bảng này. À, có một lưu ý nhỏ với mọi người, đấy là khi mà mọi người sử dụng những cái màu mắt để đánh mũi hay khối ấy, thì mọi người cần sử dụng những cái màu nó kiểu nâu lạnh như thế này. Đây. Khối mũi của mọi người mới trông nó mới thật ý. Còn đừng để nó bị quá nâu nhá. Nâu thì kiểu mũi nó sẽ rất là xấu. Còn có thêm cái bảng này cũng được, bảng này thì mọi người có thể đánh hai cái màu này này. Nhưng mà đánh thật là tiết chế thôi nhá, bởi vì màu mắt nó rất là đậm. Đánh một cái màu nó hơi đậm một xíu. Kiểu đánh mắt của mình hôm nay là mắt nó hơi khói, nhưng mà nó không bị già ấy. Mắt khói dành cho hàng ngày được. Mọi người chỉ cần dùng hai màu thôi. Tạo để làm sao cho cái mắt nó sâu xuống ấy, thì mình dùng những cái màu bình thường này thôi. Cái này thì mọi người có thể phù hợp mọi bộ quần áo luôn ý. Tại vì màu mắt nó không nghiêng hẳn về một cái tông nào cả. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người kẻ mắt. Nhưng mà mình sẽ kẻ mắt bằng bột, chứ mình không kẻ mắt bằng eyeliner. Thì mình sẽ cần một cái lọ xịt khoáng. Thì cái kiểu kẻ mắt của mình hôm nay nó hơi khác ấy. Tức là bình thường mọi người sẽ kẻ phần đuôi mắt đúng không? Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ kẻ phần bên trên cái phần đuôi mắt. Bình thường mọi người kẻ ở đây đúng không? Nhưng hôm nay mình sẽ kẻ lên từ đây luôn. Đó. Mình sẽ kẻ một đường sát chân mi như bình thường thôi. Sau đó thì kẻ cái phần eyeliner nó hơi đậm hơn một xíu nữa. Nó hơi dày phần đuôi nhá. Sau đó thì mình sẽ kẻ bên dưới mắt. Bình thường á là mình sẽ kẻ sát cái phần mắt này đúng không? Thì hôm nay mình sẽ kẻ vòng xuống bên dưới một xíu. Như thế này là một cái cách để mở cái góc mắt ra mọi người. Mọi người sẽ thấy là mắt bên này của mình nó mở to hơn đúng không? Mình sẽ kẻ thêm một cái đường bọng mắt. Bọng mắt thì mọi người xác định đây, nó ở đây này. Để kẻ. Hoặc là mọi người có thể dùng chơi quyết điểm, hoặc mọi người cũng có thể dùng phấn phủ. Đã có những cái video mình hướng dẫn kỹ rồi sao ấy, thì mình sẽ kẻ bằng cái bút nhé. Đây, như thế này. Tuy nhiên nếu mà để không như này rất là xấu, thì mình sẽ cần dùng một cái cọ nhỏ và sạch nhá. Ui, để lên nó ra này. Mọi người thấy không? Cái phần này nó sẽ phồng lên này, và nó sẽ làm cho mọi người có một cái mắt rất là tự nhiên. Mình sẽ làm tương tự với cả mắt bên này nhá. Trên tên mi mọi người ạ. Nhưng mà mình sẽ không chuốt thật cong mi lên đâu, bởi vì mình sẽ dán mi mà. Nhưng mà trước tiên thì cứ kẹp lên đã này. Mi mình nó ngắn ngủn mọi người. Mình sẽ dùng cái mascara của Kiss Me, nhưng mà mình không chuốt hết nhiều đâu mọi người. Mình chỉ chuốt phần chân thôi. Tiếp theo thì mình sẽ dán mi. Thì cái loại mi mình dùng là loại mi này nha. Gần đây thì mình rất hay dùng cái loại mi này. Nó không phải là cái mi tơi tơi từng sợi, mà nó thành mi cụm mọi người. Trước tiên thì mình sẽ chỉnh lại cái sợi mi thật của mình đã. Cái mi này thì nó sẽ hơi khó gắn hơn những cái dòng mi sợi trước mà mình hay dán. Chúng ta sẽ dán những cái sợi mi to này trước. Mình sẽ chỉ gắn 2 sợi, 2-3 sợi ở đuôi thôi. Tương tự với cả mắt bên này nhá.
Đấy, mọi người thấy là khi mà mắt mình dán xong ấy thì cái phần đuôi lông mi nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều, tại vì nó chuốt lên ấy. Tiếp theo là kẻ một vài sợi lông mi bên dưới. Nhưng mà mọi người nhớ là kẻ theo đúng cái đường kẻ mắt dưới nhé. Tiếp theo thì mình sẽ dùng cái màu sáng này, mình đánh một xíu vào phần hốc mắt. Mình vẫn sẽ dùng cái má hồng màu 004 của Dior nha. Mình thích cái màu này quá trời, rất là đẹp mọi người. Màu coral này thì nó là màu san hô ấy mọi người, nó sẽ hơn có ánh nêu một xíu. Thì sẽ đánh cái màu salad trước, ST màu 06. Đây, màu salad. Và màu son thứ hai là màu Kalaki, màu P723. Ok, chỉ tắt thôi. Bằng gâm mình sẽ như thế này, ra nắng này. Climbing mountains, crushing your goals, but you put your happiness on hold. Still waiting to start living. You need to know you're beautiful, you're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself